Có bao giờ bạn cố gắng hết sức vì một điều gì đó, nhưng cuối cùng vẫn không thể đạt được? Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao cánh cửa ấy cứ mãi đóng chặt, dù bạn đã gõ đến rách cả tay? Bạn nghĩ đó là thất bại, bạn nghĩ đó là bất công, nhưng có khi nào bạn nghĩ đó là sự bảo vệ? Cuộc đời không phải lúc nào cũng vận hành theo ý muốn của ta. Có những con đường dù ta tha thiết bước vào cũng không bao giờ thuộc về ta. Có những cánh cửa dù ta gắng sức mở ra cũng chỉ toàn đau thương chờ đón. Vũ trụ có cách sắp đặt riêng. Những gì không đến với bạn có thể vì nó không dành cho bạn. Những gì rời xa bạn có thể vì nó sẽ làm tổn thương bạn. Đừng oán trách số phận. Hãy tin rằng khi một điều gì đó không thể có được, có lẽ bạn đang được bảo vệ khỏi điều tệ hơn. Bởi vì người được chọn không phải là người có tất cả, mà là người biết buông bỏ những gì không dành cho mình. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh Cổ Nhân Xưa. Nếu bạn yêu thích những triết lý sâu sắc và bài học quý giá từ người xưa, đừng quên nhấn đăng ký kênh để mỗi ngày đón nhận thêm nhiều điều hay. Một lượt thích của bạn chính là động lực lớn lao để chúng tôi tiếp tục mang đến những nội dung ý nghĩa. Và nếu thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ cho bạn bè, người thân để cùng nhau học hỏi và chiêm nghiệm. Chúc bạn luôn bình an và tìm thấy giá trị trong từng lời dạy của cổ nhân. 1. Định mệnh và sự sắp đặt của vũ trụ. Có những cuộc gặp gỡ thoáng qua nhưng để lại dấu ấn cả đời. Có những cánh cửa dù cố gắng thế nào cũng không thể mở. Có những điều ta chờ đợi mãi mãi nhưng cuối cùng lại thuộc về người khác. Phải chăng mọi sự đều đã có an bài? Người xưa nói, hữu duyên thiên lý năng tương ngộ, vô duyên đối diện bất tương phùng. Nghĩa là có duyên, dù xa xôi cách mấy cũng sẽ gặp lại. Không duyên, dù ngay trước mắt cũng chẳng thể nắm giữ. Định mệnh vận hành như những dòng chảy vô hình, âm thầm sắp đặt những điều tưởng như ngẫu nhiên, nhưng kỳ thực đã có lý do từ trước. Có những việc dù cố gắng cũng chẳng thể đạt được. Ta từng dốc lòng theo đuổi một ước mơ, nhưng cuối cùng chỉ nhận lại khoảng không trống rỗng. Ta từng cố gắng níu giữ một người, nhưng người ấy vẫn rời xa. Ta từng nghĩ rằng chỉ cần nỗ lực đủ nhiều, mọi thứ sẽ đổi thay. Nhưng đời không vận hành theo ý ta. Như hạt mầm gieo xuống đất, dù chăm sóc kỹ lưỡng, nếu chưa đến thời điểm nảy mầm, nó vẫn chỉ là một hạt giống nằm im lìm. Như con nước trôi về biển, có những đoạn chảy êm đềm, nhưng cũng có những đoạn gập ghềnh cuộn xoáy. Mọi thứ trong vũ trụ đều có thời gian và vị trí của nó. Nếu không thuộc về ta, dù cưỡng cầu thế nào cũng chẳng thể đổi thay. Nhân duyên và những kết nối vô hình. Một người xa lạ bỗng trở thành tri kỷ. Một cuốn sách vô tình đọc được lại khai mở tâm trí. Một biến cố tưởng như là tận cùng hóa ra lại là khởi đầu. Những mối nhân duyên trong đời không phải ngẫu nhiên. Đó là những sợi tơ vô hình kết nối ta với thế gian, với những bài học mà ta cần trải qua. Mỗi cuộc gặp gỡ, mỗi nỗi đau, mỗi lần đánh mất đều mang theo ý nghĩa. Có người đến để dạy ta về tình thương, có người đến để dạy ta cách buông bỏ. Có duyên sẽ gặp, hết duyên sẽ rời. Một câu chuyện xưa kể rằng có một người lữ khách đi tìm cây cầu dẫn đến vùng đất hạnh phúc. Trên đường đi, anh gặp một cụ già ngồi bên suối. Cụ nói, con đã có tất cả để hạnh phúc, nhưng con không nhận ra. Người lữ khách bối rối, tiếp tục hành trình. Anh đi mãi, nhưng chẳng bao giờ tìm thấy cây cầu. Chỉ đến khi đã mệt nhoài, khi không còn cố gắng kiếm tìm, anh mới chợt nhận ra, hạnh phúc không nằm ở nơi xa, mà nằm ngay trong lòng mình. Vạn vật trong vũ trụ đều vận hành theo quy luật của nó. Cưỡng cầu chỉ khiến ta mệt mỏi, chấp nhận mới giúp lòng an nhiên. Khi hiểu được điều đó, ta sẽ thấy mọi chuyện xảy ra trong đời, dù tốt hay xấu đều có lý do. Có những thứ ta cứ mãi tìm kiếm, nhưng khi dừng lại chúng tự tìm đến. Có những nỗi đau ta không chấp nhận, nhưng khi buông xuống, lòng nhẹ tựa mây trôi. Sống trên đời không phải lúc nào cũng cần tranh giành, cũng không phải điều gì cũng nên giữ chặt. Gió thổi qua ngọn cỏ không vướng mắc, nên tự do. Nước chảy qua khe núi không cưỡng cầu, nên thông dong. Nếu có duyên, dù đi đường vòng, cuối cùng vẫn sẽ thuộc về ta. Nếu không có duyên, dù níu giữ thế nào cũng chỉ là ảo ảnh mong manh. Thế gian này
điều đẹp nhất không nằm ở sự sở hữu, mà nằm ở sự thấu hiểu. Hiểu rằng không phải mọi thứ đều do mình quyết định. Hiểu rằng có những chuyện phải chấp nhận thay vì kháng cự. Hiểu rằng buông không phải là mất, mà là nhẹ lòng để đón nhận những điều mới. Vậy nên, hãy sống một đời an nhiên, cố gắng nhưng không cưỡng cầu, trân trọng nhưng không níu kéo. Tin rằng vũ trụ luôn có sắp đặt của riêng nó, và điều đến với ta luôn là điều tốt nhất. Không phải thất bại, mà là sự bảo vệ. Có những thứ ta đã từng hết lòng mong mỏi, nhưng cuối cùng lại vụt mất. Có những con đường ta khao khát bước đi, nhưng mọi cánh cửa đều khép chặt. Có những mối nhân duyên ta dốc lòng giữ gìn, nhưng rồi vẫn phải chia xa. Ta gọi đó là thất bại, nhưng biết đâu đó thực chất là sự bảo vệ của vũ trụ. Những gì bạn không có được chưa chắc đã là điều xấu. Ta thường nghĩ rằng cứ cố gắng là sẽ đạt được, nhưng cuộc đời không vận hành theo quy luật đơn giản như vậy. Có những việc dù ta dốc hết tâm sức vẫn không thể chạm tới. Khi ấy ta oán trách, ta đau lòng, ta hoài nghi chính mình. Nhưng liệu có bao giờ ta tự hỏi, điều đó có thật sự tốt cho mình không? Một cơn mưa bất chợt có thể khiến ta lỡ chuyến xe, nhưng cũng có thể giúp ta tránh khỏi một tai nạn phía trước. Một công việc mơ ước có thể không thuộc về ta, nhưng biết đâu nó đang nhường chỗ cho một cơ hội phù hợp hơn. Một người ra đi có thể để lại vết thương, nhưng cũng có thể là cách vũ trụ bảo vệ ta khỏi những tổn thương lớn hơn về sau. Không phải mọi cánh cửa đóng lại đều là mất mát. Đôi khi đó là sự an bài để giữ ta khỏi những điều không thuộc về mình. Câu chuyện Người phụ nữ và những lần mất mát. Có một người phụ nữ trẻ khao khát có một gia đình hạnh phúc. Cô yêu một người đàn ông hết lòng, nhưng rồi anh ta rời bỏ cô. Cô đau đớn nghĩ rằng cả thế giới sụp đổ. Nhiều năm sau, cô gặp một người khác. Họ kết hôn, nhưng cuộc hôn nhân sớm trở thành bi kịch. Anh ta vô tâm không trân trọng cô. Sau nhiều lần cố gắng hàn gắn, cuối cùng cô quyết định rời đi. Cô lại rơi vào tuyệt vọng, nghĩ rằng mình chẳng bao giờ có được hạnh phúc. Nhưng rồi, khi cô không còn mong cầu, khi cô tập trung vào chính mình, người đàn ông thực sự dành cho cô đã xuất hiện. Không vội vã, không cưỡng cầu, chỉ là một sự đồng điệu lặng lẽ và sâu sắc. Nhìn lại quá khứ, cô mới hiểu. Người đầu tiên dạy cô cách chịu đựng, người thứ hai dạy cô cách buông bỏ, và người cuối cùng dạy cô thế nào là yêu thương thật sự. Nếu ngày xưa cô níu giữ những gì không thuộc về mình, có lẽ cô sẽ không bao giờ tìm thấy hạnh phúc. Mọi thứ ta đánh mất đều là những thứ không dành cho ta, và những gì thuộc về ta, dù đi đường vòng, cuối cùng cũng sẽ đến. Được chưa chắc đã là phúc, mất chưa chắc đã là họa. Có một câu chuyện về một người nông dân nghèo. Một ngày nọ, con ngựa duy nhất của ông bỏ đi. Hàng xóm xót xa, nói rằng đó là điều không may. Nhưng ông chỉ mỉm cười. Họa hay phúc, chưa biết được. Vài ngày sau, con ngựa trở về, kéo theo một đàn ngựa hoang. Hàng xóm vui mừng nói rằng ông quá may mắn. Nhưng ông vẫn lắc đầu. Phúc hay họa, chưa biết được. Con trai ông cưỡi ngựa hoang, nhưng không may ngã gãy chân. Mọi người lại thở dài. Thật là họa lớn. Nhưng ông điềm nhiên đáp, họa hay phúc, chưa biết được. Vài tháng sau, chiến tranh nổ ra. Tất cả thanh niên trai tráng đều bị bắt đi lính. Nhưng vì gãy chân, con trai ông được ở lại. Lúc này, mọi người mới hiểu, có những điều tưởng là bất hạnh, nhưng thực chất lại là sự bảo vệ. Cuộc sống vận hành theo quy luật riêng. Đừng vội đau lòng vì những gì ta mất, cũng đừng vội vui mừng vì những gì ta có. Vì có thể tất cả chỉ là những nấc thang dẫn ta đến đúng nơi cần đến. Khi một cánh cửa đóng lại, một cánh cửa khác mở ra. Có những điều ta mất đi, nhưng đổi lại là sự trưởng thành. Có những người rời xa, nhưng lại mở đường cho những người phù hợp hơn bước vào. Có những giấc mơ không thành, nhưng nhờ đó ta tìm ra một con đường tốt hơn. Chỉ khi nhìn lại hành trình đã qua, ta mới nhận ra mọi sự đều có an bài, và vũ trụ luôn biết điều gì là tốt nhất cho ta. Vậy nên, khi cuộc đời khép lại một cánh cửa, đừng hoảng sợ. Hãy tin rằng một cánh cửa khác đã sẵn sàng mở ra ở nơi nào đó. Vào thời điểm thích hợp, ba duyên đến thì tụ hợp, duyên tàn thì tan rã.
Có những người bước vào cuộc đời ta như một cơn gió mùa hạ nồng nhiệt ấm áp, nhưng rồi cũng ra đi. Có những mối quan hệ ta từng nghĩ sẽ kéo dài mãi mãi, nhưng một ngày lại nhạt phai, như những dòng chữ bị nước cuốn trôi. Có những đồng hành tưởng chừng không thể thiếu, nhưng rồi thời gian khiến mỗi người một ngả. Khi điều đó xảy ra, ta thường đau lòng tự hỏi, tại sao người ta từng thương lại rời đi? Tại sao một tình bạn thân thiết lại trở thành xa lạ? Tại sao một công việc gắn bó bao năm bỗng dưng không còn phù hợp? Nhưng có lẽ câu trả lời chỉ gói gọn trong hai chữ: nhân duyên. Nhân duyên trong các mối quan hệ. Trong cõi đời này, mọi sự gặp gỡ đều không phải ngẫu nhiên. Có những người xuất hiện để dạy ta một bài học. Có những mối quan hệ đến để giúp ta trưởng thành. Có những duyên phận chỉ kéo dài một đoạn đường ngắn ngủi, nhưng đủ để lại dấu ấn trong tim. Tình yêu, tình bạn, gia đình hay sự nghiệp, tất cả đều xoay vần theo dòng chảy của nhân duyên. Tình yêu, có người đến để ta học cách yêu thương, nhưng không phải để ở bên ta mãi mãi. Có người xuất hiện tưởng là định mệnh, nhưng hóa ra chỉ là một kỷ niệm đẹp. Gia đình, cha mẹ sinh ra ta, nuôi dưỡng ta, nhưng rồi cũng có ngày ta phải rời xa họ để tự lập. Con cái là nhân duyên, nhưng không phải tài sản sở hữu. Duyên đủ thì sum vầy, duyên hết thì phải học cách buông tay. Sự nghiệp, có công việc ta gắn bó nhiều năm, rồi đến một lúc không còn phù hợp. Có đồng nghiệp từng sát cánh bên ta, rồi cũng mỗi người một con đường. Không có gì là vĩnh cửu, chỉ có sự thay đổi là điều chắc chắn. Mọi thứ trong cuộc sống này đều có duyên có nợ, có khởi đầu và có hồi kết. Vì sao một số người xuất hiện rồi lại ra đi? Có bao giờ ta nghĩ rằng người rời đi không phải vì họ thay đổi, mà vì họ đã hoàn thành vai trò trong cuộc đời ta? Một người xuất hiện khi ta yếu đuối, dạy ta cách mạnh mẽ, rồi rời đi. Một mối tình đến khi ta cô đơn cho ta hạnh phúc, rồi tan biến khi bài học đã kết thúc. Một công việc cho ta trải nghiệm, giúp ta trưởng thành, rồi chấm dứt khi ta cần tìm hướng đi mới. Họ đến khi ta cần và ra đi khi ta đã đủ đầy. Ta đau lòng không phải vì họ ra đi, mà vì ta chưa học được cách chấp nhận, học cách buông bỏ và chấp nhận sự thay đổi. Một chiếc lá rơi không có nghĩa là cây chết, nó chỉ nhường chỗ cho những chồi non mới. Một dòng sông không níu giữ từng giọt nước nó cứ chảy, và chính vì thế nó luôn trong lành. Cũng vậy, buông bỏ không có nghĩa là mất đi, mà là tạo không gian cho những điều mới mẻ bước vào. Khi duyên hết, đừng cưỡng cầu. Khi một cánh cửa đóng lại, hãy tin rằng một cánh cửa khác đang chờ. Khi ai đó rời đi, hãy mỉm cười biết ơn, vì họ đã từng ở đó. Không có gì là mãi mãi, cũng không có điều gì mất đi hoàn toàn. Chỉ là duyên thay đổi, và ta cần học cách thuận theo. Mọi cuộc gặp gỡ đều đáng trân trọng. Có những người chỉ đi cùng ta một đoạn đường, nhưng từng nắm tay ta lúc ta mệt mỏi. Có những mối quan hệ chỉ tồn tại trong một mùa, nhưng từng làm ấm áp những ngày đông giá lạnh. Có những duyên phận ngắn ngủi, nhưng sâu sắc đến mức cả đời không thể quên. Duyên đến thì vui, duyên đi thì bình thản. Chỉ cần ta đã yêu thương chân thành, đã trân trọng từng khoảnh khắc, thì dù duyên có tan rã cũng không còn gì hối tiếc. Cuộc đời là một chuyến tàu dài, có người bước lên, có người rời xuống. Ta không thể giữ mãi một ai đó bên mình, nhưng có thể giữ trong tim những gì tốt đẹp nhất. 4. Khi mọi chuyện không như ý, bạn sẽ nhận được điều tốt hơn. Có những cánh cửa đóng lại để nhường chỗ cho cánh cửa khác rộng mở. Có những lần ta dốc hết lòng, nhưng vẫn không đạt được điều mong muốn. Có những giấc mơ ta ôm ấp, nhưng rồi hiện thực lại rẽ sang một hướng khác. Có những người ta từng nghĩ sẽ đi cùng suốt đời, nhưng cuối cùng lại trở thành một kỷ niệm xa vời. Ta hụt hẫng, tiếc nuối, thậm chí cảm thấy bất công. Nhưng có bao giờ ta tự hỏi, liệu thứ ta mất đi có thực sự thuộc về mình? Liệu sự đổ vỡ hôm nay có đang âm thầm dẫn lối cho một điều tốt đẹp hơn? Vũ trụ có một quy luật rất lạ. Khi lấy đi một điều gì đó, nó sẽ bù đắp cho ta một thứ khác xứng đáng hơn. Vấn đề là ta có đủ kiên nhẫn để chờ đợi không? Quy luật bù đắp của vũ trụ. Khi ta mất một cơ hội, có thể đó không phải là điều phù hợp với ta. Khi ta thất bại, có thể đó là cách để ta học được những bài học quý giá. Khi một ai đó rời đi, có thể vũ trụ đang sắp đặt
để một người khác tốt hơn bước vào. Có những cánh cửa ta muốn mở, nhưng vũ trụ đóng chặt. Không phải vì ta không xứng đáng, mà vì đằng sau cánh cửa, đó là một con đường không dành cho ta. Nhưng khi một cánh cửa đóng lại, một cánh cửa khác sẽ mở ra. Một cơ hội mới, một hành trình mới, một con đường mà có lẽ ta chưa từng nghĩ tới. Câu chuyện về những người thất bại nhiều lần nhưng cuối cùng thành công. Steve Jobs bị chính công ty mình sáng lập sa thải, nhưng rồi quay lại với những đột phá vĩ đại hơn. Rowling từng sống trong cảnh nghèo khổ, bị từ chối hơn 12 lần trước khi Harry Potter trở thành hiện tượng toàn cầu. Jack Ma trượt đại học nhiều lần, bị từ chối ở hàng chục công việc, nhưng sau đó lại xây dựng đế chế Alibaba. Tất cả họ đều có những khoảnh khắc tưởng như chạm đáy, nhưng hóa ra đó chỉ là bước đệm để tiến xa hơn. Những gì họ nghĩ là thất bại, thực ra chỉ là một ngã rẽ để đến với điều xứng đáng hơn. Khi mất đi thứ này, ta sẽ nhận lại điều khác tốt hơn. Đôi khi ta không đạt được điều mình muốn, vì vũ trụ biết rằng ta xứng đáng với một điều tốt hơn thế. Đôi khi một cánh cửa đóng lại chỉ để dẫn ta đến một con đường mà chính ta chưa từng dám mơ đến. Vấn đề là ta có đủ lòng tin để tiếp tục bước đi hay không. Nếu bạn vừa đánh mất một cơ hội, đừng tuyệt vọng có thể một cơ hội khác đang chờ bạn phía trước. Nếu một ai đó rời đi, đừng bi lụy có thể một người phù hợp hơn đang chuẩn bị xuất hiện. Nếu một giấc mơ không thành hiện thực, đừng buông xuôi, có thể giấc mơ đó chưa đủ lớn so với những gì đang đến với bạn. Tin vào sự an bài, tin vào hành trình và tin rằng mỗi điều xảy ra đều có lý do của nó. 5 nhân quả âm, mọi điều đều có lý do. Một hạt giống không thể nảy mầm trong một ngày. Một dòng suối nhỏ không thể hóa thành sông lớn ngay tức khắc. Một con người không thể đắc đạo nếu chưa từng trải qua thử thách. Mọi điều xảy ra trên đời đều có nguyên do của nó. Không có gì là ngẫu nhiên, cũng không có gì là vô nghĩa. Những gì ta gặp hôm nay có thể là kết quả của những gì ta đã gieo từ trước. Câu chuyện về Tiểu Hòa Thượng và sự tôi luyện để trở thành huyền trang sư. Ngày xưa, có một Tiểu Hòa Thượng từ nhỏ đã có chí hướng tu hành. Cậu ngày ngày học kinh kệ, nhưng mỗi khi đối diện với thử thách, cậu lại than phiền. Tại sao tu hành lại khổ cực đến vậy? Tại sao mọi người xung quanh không ai thấu hiểu cậu? Tại sao cậu chăm chỉ nhưng vẫn chưa giác ngộ? Một ngày nọ, sư phụ dẫn cậu đến bên bờ suối. Người chỉ vào một tảng đá lớn bị nước chảy mòn và hỏi: con có thấy không? Dòng nước nhỏ bé nhưng ngày ngày bào mòn đá, không phải vì nó mạnh mẽ mà vì nó kiên trì. Con cũng vậy, nếu chưa đủ chín mùi, con không thể trở thành người mà con muốn trở thành. Tiểu Hòa Thượng sau này chính là Đường Tăng huyền trang sư. Hành trình đi Tây thỉnh kinh của ông dài dằng dặc, đầy gian nan. Ông từng bị cám dỗ, từng lạc lối, từng đối mặt với hiểm nguy. Nhưng vì đã trải qua bao năm tháng tu dưỡng rèn luyện, ông đã đủ sức mạnh để vượt qua tất cả. Những thử thách ông gặp không phải là ngẫu nhiên, mà là sự tôi luyện cần thiết để ông đạt được mục đích cao cả. Những điều không thuộc về bạn, dù có cố gắng cũng sẽ không giữ được. Có những thứ, dù ta có nắm chặt trong tay, nó vẫn dần rời xa. Có những người, dù ta có yêu thương hết lòng, họ vẫn chọn ra đi. Có những cơ hội, dù ta đã cố gắng hết sức, nó vẫn tuột khỏi tầm tay. Ta có thể đau lòng, có thể tiếc nuối, nhưng đó là cách nhân quả vận hành. Cái gì không thuộc về ta, dù có cưỡng cầu cũng không thể giữ được. Ngược lại, nếu một điều gì đó thực sự dành cho ta, dù có trắc trở thế nào, cuối cùng nó cũng sẽ đến. Không cần cưỡng cầu, không cần níu kéo. Cứ sống hết lòng, cứ làm điều đúng đắn, mọi thứ sẽ tự có câu trả lời. Thiện ác có báo, đừng mong cầu, chỉ cần sống đúng đạo đức. Có người hỏi: tại sao tôi làm điều tốt mà chưa thấy quả lành? Nhưng cây cối đâu phải cứ gieo hạt hôm nay là ngày mai có trái ngọt. Nhân quả không phải là chuyện một sớm một chiều. Có những điều tốt ta làm hôm nay có thể phải mất rất lâu mới nhận lại. Có những điều xấu ta làm có thể không thấy hậu quả ngay, nhưng chắc chắn sẽ để lại dấu vết. Người sống thiện lương, dù cuộc đời có thử thách thế nào, cuối cùng vẫn sẽ bình an. Người sống bất lương, dù hiện tại có vẻ thuận lợi, về sau cũng phải trả giá. Thế nên, không cần mong cầu điều gì quá xa vời, không cần hoài nghi nhân quả.
Chỉ cần mỗi ngày sống ngay thẳng lương thiện, rồi tất cả sẽ an bài theo cách tốt đẹp nhất. 6. Học cách buông bỏ để trưởng thành. Chúng ta thường nghĩ rằng hạnh phúc đến từ việc giữ chặt mọi thứ trong tay, giữ một người ở lại, giữ một mối quan hệ, giữ một giấc mơ. Nhưng càng cố níu kéo, ta càng mệt mỏi. Bởi lẽ không phải thứ gì cũng thuộc về ta. Có những thứ càng nắm chặt càng trôi đi nhanh hơn. Như nắm cát trong tay, càng siết chặt, cát càng rơi xuống kẽ tay. Như một con chim càng giữ chặt, nó càng giãy giụa để thoát thân. Trưởng thành không phải là có tất cả, mà là biết buông bỏ những gì không còn phù hợp với mình. Hạnh phúc không đến từ việc kiểm soát mọi thứ, mà từ việc chấp nhận. Có những người luôn muốn mọi thứ diễn ra theo ý mình. Họ muốn mọi người phải đối xử tốt với họ, muốn công việc lúc nào cũng suôn sẻ, muốn cuộc sống luôn thuận lợi, không có biến cố. Nhưng đời đâu phải lúc nào cũng chiều theo ý muốn. Sẽ có những ngày nắng đẹp và cũng có những ngày mưa gió. Sẽ có những điều đến và đi mà ta không thể kiểm soát. Nếu cứ muốn mọi thứ phải theo ý mình, ta sẽ sống mãi trong khổ đau. Nhưng nếu học cách chấp nhận, học cách linh hoạt theo dòng chảy của cuộc sống, ta sẽ tìm thấy bình yên, ngay cả trong những hoàn cảnh không hoàn hảo nhất. Khi bị phản bội, bị tổn thương, làm sao để bước tiếp? Có những nỗi đau khiến ta không thể hiểu ngay được. Tại sao người mình tin tưởng lại rời bỏ ta? Tại sao người mình hết lòng yêu thương lại làm tổn thương ta? Nhưng có bao giờ bạn nghĩ những gì xảy ra đều có lý do của nó? Có thể đó là sự thức tỉnh để bạn nhận ra ai thực sự xứng đáng với lòng tốt của mình. Có thể đó là bài học giúp bạn trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn. Có thể đó là cánh cửa khép lại để một cánh cửa khác tốt đẹp hơn mở ra. Thay vì đắm chìm trong đau khổ, hãy học cách bước tiếp. Không phải vì những gì đã mất không quan trọng, mà vì bản thân bạn xứng đáng với những điều tốt đẹp hơn ở phía trước. Tâm an thì vạn sự an. Bí quyết để sống bình an giữa đời. Cuộc đời vốn dĩ không thể tránh khỏi sóng gió, nhưng người có nội tâm vững vàng thì dù ở giữa bão tố vẫn thấy an nhiên. Có người giàu có nhưng luôn bất an lo sợ mất mát. Có người đơn sơ nhưng lòng họ nhẹ nhõm không vướng bận. Bí quyết không nằm ở những gì ta sở hữu, mà ở cách ta nhìn nhận cuộc sống. Khi tâm bình thản, mọi chuyện sẽ bớt nặng nề. Khi biết buông bỏ lòng, ta sẽ rộng mở hơn, nhẹ nhàng hơn. Khi không còn chấp nhất vào những điều ngoài tầm kiểm soát, ta mới thực sự sống một cuộc đời ý nghĩa và thanh thản. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ, mà là buông đi những điều không cần thiết để nắm lấy những gì thực sự quan trọng. Hạnh phúc bình an, tất cả đều bắt đầu từ bên trong tâm hồn ta. 7. Làm người thiện lương, ông trời sẽ bù đắp cho bạn. Có những điều ta cho đi mà không mong nhận lại, nhưng rồi một ngày ta sẽ nhận ra mọi điều thiện lương ta gieo trồng sẽ nở hoa theo cách mà ta không ngờ tới. Cuộc sống này có nhân có quả. Lòng tốt không bao giờ là điều vô nghĩa. Có thể hôm nay ta giúp người, ngày mai ta gặp được quý nhân. Có thể hôm nay ta chịu thiệt, nhưng mai sau lại nhận về điều may mắn. Thiện lương không cần phô trương, chỉ cần lặng lẽ mà chân thành. Câu chuyện về người nông dân chia sẻ giống ngô đoạt giải. Có một người nông dân chuyên trồng ngô. Hàng năm ông đều mang giống ngô tốt nhất của mình đi dự thi và liên tục đoạt giải. Một ngày có người hỏi, bí quyết nào giúp ông luôn có những bắp ngô ngon nhất? Người nông dân mỉm cười và nói, tôi luôn chia sẻ giống ngô tốt nhất của mình cho hàng xóm. Người hỏi không khỏi ngạc nhiên, nhưng nếu họ cũng có giống ngô tốt, chẳng phải họ sẽ trở thành đối thủ cạnh tranh của ông sao? Người nông dân điềm tĩnh đáp, anh có biết gió mang phấn hoa từ ruộng này sang ruộng khác không? Nếu hàng xóm của tôi trồng giống ngô xấu, phấn hoa kém chất lượng của họ sẽ ảnh hưởng đến ruộng ngô của tôi. Vì vậy cách duy nhất để có giống ngô tốt nhất chính là giúp họ cũng có giống ngô tốt. Câu chuyện đơn giản nhưng chứa đựng một bài học sâu sắc. Khi ta giúp người khác tốt hơn, chính ta cũng trở nên tốt hơn. Lòng tốt không chỉ là cho đi, mà còn là tạo ra một môi trường nơi ai cũng có thể cùng nhau phát triển. Giúp người khác thực chất là giúp chính mình. Có câu nói, bạn cho đi điều gì, bạn sẽ nhận lại điều đó. Làm việc thiện không chỉ là giúp đỡ người khác,
mà còn là nuôi dưỡng tâm hồn mình. Giúp một người vượt qua khó khăn, ta cũng học được lòng trắc ẩn. Chia sẻ niềm vui, ta nhận lại sự ấm áp trong tim. Trao đi sự chân thành, ta nhận về những mối duyên lành. Những người sống thiện lương có thể không giàu có về vật chất, nhưng họ giàu có về tâm hồn, về sự an nhiên. Cuộc sống có thể không cho họ tất cả những gì họ muốn, nhưng chắc chắn sẽ dành cho họ những gì họ xứng đáng. Một bông hoa nở rộ, cả khu vườn sẽ thơm ngát. Một tấm lòng lương thiện, cả cuộc đời sẽ an vui. Chỉ cần giữ vững niềm tin vào nhân quả, ta sẽ thấy rằng ông trời chưa bao giờ phụ lòng người thiện lương. 8. Chấp nhận những điều không thể thay đổi. Có những chuyện ta cố gắng hết sức nhưng vẫn không thể thay đổi. Có những người dù níu giữ thế nào cũng không thể ở lại bên ta. Có những điều ta mong mỏi, nhưng cuộc đời lại an bài một con đường khác. Đứng trước nghịch cảnh, ta có hai lựa chọn: hoặc mãi oán trách số phận, hoặc học cách chấp nhận và trưởng thành. Người biết chấp nhận không phải là người yếu đuối, mà là người hiểu được lẽ vô thường. Chấp nhận không có nghĩa là từ bỏ, mà là buông bỏ những điều không thuộc về mình để dành tâm sức cho những gì xứng đáng hơn. Khi đối mặt với nghịch cảnh, hãy xem đó là cơ hội để trưởng thành. Một cơn bão lớn có thể quật ngã cây yếu, nhưng lại giúp cây mạnh vươn sâu rệt. Nghịch cảnh cũng như vậy, nó không đến để đánh bại ta, mà để tôi luyện ta trở nên kiên cường hơn. Có những người sau khi mất đi tất cả mới tìm thấy phiên bản mạnh mẽ nhất của chính mình. Có những mất mát tưởng chừng như là tận cùng của đau khổ, nhưng sau này nhìn lại, ta mới nhận ra đó chính là bước ngoặt để ta thay đổi cuộc đời. Khi cuộc sống đẩy ta vào khó khăn, hãy tự hỏi: ta học được gì từ đây? Ta có thể làm gì với những gì mình đang có? Sự trưởng thành không đến từ những ngày bình yên, mà đến từ những lần vấp ngã, những giọt nước mắt và cả những nỗi đau ta từng chịu đựng. Câu chuyện về những người đã vượt qua khó khăn để thay đổi cuộc sống. Ngày xưa, có một chàng thanh niên luôn oán trách số phận. Anh ta sinh ra trong nghèo khó, gặp bao thất bại. Dù cố gắng thế nào cũng không thể đổi đời. Một ngày nọ chán nản đến tột cùng, anh tìm đến một vị thiền sư và hỏi: vì sao con luôn gặp bất hạnh? Vì sao số phận không công bằng với con? Vị thiền sư im lặng, dẫn anh ra bờ suối. Ngài chỉ xuống dòng nước chảy xiết và hỏi: con có thấy những viên sỏi dưới đáy không? Chàng trai gật đầu. Thiền sư mỉm cười nói: những viên sỏi đó đã bị dòng nước mài mòn suốt bao năm tháng. Chúng có thể cảm thấy đau đớn, nhưng chính nhờ sự mài dũa đó mà chúng trở nên nhẵn nhụi sáng bóng. Nếu không có dòng nước chảy qua, chúng mãi chỉ là những tảng đá thô kệch. Chàng trai sững người. Anh nhận ra rằng nghịch cảnh chính là dòng nước đang mài dũa tâm hồn mình. Không có những thử thách, không có đau thương, có lẽ anh vẫn chỉ là một viên đá thô ráp. Và rồi anh ngừng than trách, bắt đầu chấp nhận và cố gắng một cách thông minh hơn. Sau nhiều năm kiên trì, anh thực sự thay đổi được cuộc đời mình. Không phải vì số phận thay đổi, mà vì cách anh đối diện với nó đã khác. Chấp nhận để vững vàng, buông bỏ để nhẹ nhàng. Có những chuyện không theo ý ta, nhưng luôn có lý do để xảy ra. Có những con đường tưởng như cụt lối, nhưng đôi khi lại dẫn ta đến một hướng đi mới tốt đẹp hơn. Hãy học cách chấp nhận những điều không thể thay đổi. Đừng để bản thân chìm trong dằn vặt, tiếc nuối hay oán trách. Hãy vững vàng như ngọn núi, kiên nhẫn như dòng sông. Để rồi một ngày ta sẽ hiểu rằng mọi thử thách đều là duyên lành giúp ta trưởng thành hơn. Chính giữ vững lòng thiện lương. Dù người khác thế nào, cuộc đời là một ván cờ. Mỗi người đi nước cờ theo cách riêng của mình. Có người chọn lòng tốt để đối đãi với thế gian, có kẻ lại chọn mưu mô để giành phần hơn. Nhưng thiện lương không phải là ngây thơ, không phải là để người khác dễ dàng lợi dụng, mà đó là bản lĩnh, là sự mạnh mẽ của tâm hồn, là sự kiên định của một người hiểu rằng làm người tốt không phải để được báo đáp ngay lập tức, mà là để giữ cho lòng mình bình an. Nhân cách tốt không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh thực sự. Có những người nghĩ rằng sống lương thiện là thiệt thòi. Họ cho rằng kẻ mưu mô, tính toán mới dễ dàng có được lợi ích, nhưng đó chỉ là cái lợi nhất thời. Người sống không có nhân cách, dù đạt được bao nhiêu cũng chẳng thể yên vui. Lòng tốt không phải là sự yếu đuối để người khác chà đạp,
mà là sức mạnh để ta giữ vững chính mình giữa đời đầy thị phi. Người lương thiện có thể chịu thiệt trước mắt, nhưng về lâu dài họ sẽ nhận được những điều tốt đẹp hơn, vì họ giữ được sự trong sạch của tâm hồn, giữ được niềm tin và sự yêu thương từ những người chân thành. Những kẻ làm điều xấu sẽ chịu quả báo, còn người tốt sẽ được bảo vệ. Có một câu chuyện xưa kể rằng ở một ngôi làng nọ có một người nông dân trồng ngô rất tốt. Anh luôn chia sẻ giống ngô tốt nhất của mình cho hàng xóm. Người ta hỏi anh, tại sao anh lại làm vậy? Chẳng phải anh đang giúp đối thủ của mình sao? Anh cười và đáp, nếu hàng xóm của tôi trồng giống ngô kém, gió sẽ thổi phấn hoa từ những cánh đồng đó sang ruộng của tôi, làm giảm chất lượng ngô của chính tôi. Muốn có được vụ mùa tốt, tôi cũng phải giúp người khác có vụ mùa tốt. Lòng tốt cũng vậy, khi ta giúp người, thực ra cũng là giúp chính mình. Khi ta trao đi điều thiện, nhân duyên tốt lành sẽ quay trở lại. Còn những kẻ gieo điều xấu, dù có khéo léo che giấu đến đâu, cuối cùng cũng không thể thoát khỏi luật nhân quả. Mỗi hành động ta làm hôm nay, sớm muộn gì cũng sẽ quay trở lại với ta. Giữ vững lòng thiện lương, nhưng biết cách bảo vệ mình. Lương thiện không có nghĩa là để người khác chà đạp lên lòng tốt của mình. Hãy giúp đỡ, nhưng đừng để bị lợi dụng. Hãy yêu thương, nhưng đừng đánh mất chính mình. Giống như một ngọn nến có thể thắp sáng những nơi tối tăm, nhưng cũng biết tự bảo vệ mình trước cơn gió mạnh. Hãy cứ sống tử tế, dù thế gian đổi thay. Hãy cứ giữ vững nhân cách, dù người khác đối xử với ta thế nào. Vì cuối cùng lòng thiện lương chính là ánh sáng đưa ta đến những điều tốt đẹp nhất. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy nhấn thích để ủng hộ kênh và chia sẻ cho bạn bè, người thân cùng đón nhận những giá trị ý nghĩa. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung mới nhất. Mỗi lượt đăng ký của bạn là nguồn động lực to lớn, giúp chúng tôi tiếp tục mang đến những bài học sâu sắc và truyền cảm hứng. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo. Chúc bạn luôn an yên và hạnh phúc.